chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh Live Second Chance. Mình tên là Nhung Huỳnh, tác giả cuốn sách Bắt Đầu cũng như là một blogger trên trang Live Second Chance. Thì cái cuốn sách của mình, blog của mình cũng như là kênh YouTube này chủ yếu là bàn về cái vấn đề tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống. Nếu các bạn quan tâm đến những chủ đề như vậy thì hãy subscribe kênh của mình và cũng như chúng ta cùng bắt đầu chủ đề hôm nay nhé. Đầu tiên thì mình muốn nói về cái đại hội cổ đông của ông tỷ phú Warren Buffett. Nếu như bạn chưa biết tỷ phú Warren Buffett là ai thì ông là một cái nhà đầu tư và cũng như là một người nhà nổi tiếng về đầu tư chứng khoán nhất không chỉ ở nước Mỹ đâu các bạn, mà là trên toàn thế giới. Thì vào tháng 5 2022 vừa rồi thì mình có được kiểm tra trên Google thì tài sản ròng của ông hiện nay đó là 115 tỷ đô la Mỹ nha các bạn. Ông trở thành là người giàu thứ 6 trên thế giới. Và cái công ty Berkshire Hathaway của ông năm nay đã được diễn ra vào tháng 4 năm 2022 thì mình cũng rất là vui để được tham dự. Đây là một cái vé để đi vào đây các bạn. Mà 2 năm vừa rồi thì vì đại dịch Covid nên là chúng ta không có cơ hội để được gặp trực tiếp, và mình cũng rất là hy vọng là mình được gặp trực tiếp của ông, bởi vì mình rất là hâm mộ ông. Nếu các bạn để ý trên cuốn sách của mình thì xin lỗi các bạn nha, tại vì sách của mình không có ở Mỹ, ở Việt Nam hết rồi thì mình chưa có dịp để đọc cuốn sách của mình nữa. Thì mình chỉ có đưa ra cái mẫu hình ảnh thôi nha. Thì cái câu đầu tiên, cái câu trích dẫn đầu tiên mà các bạn thấy trên cái book có sách của mình đó là: cho đến nay khoản đầu tư tốt nhất mà bạn có thể thực hiện là vào chính bản thân bạn. Thì cái việc mà tham gia đại hội cổ đông của ông thì không chỉ là một mình đâu, mà hàng ngàn người trên thế giới để nhìn và lắng nghe những cái lời khuyên mà của ông và Charlie Munger. Mà những cái lời khuyên đó là những cái lời khuyên rất là khôn ngoan của những cái người đã trải qua một thời gian hơn hàng chục năm trên thị trường chứng khoán, và cũng như là người ta muốn nghe đến cái chiến lược mà ông đầu tư vào năm ngoái là năm 2021, cũng như là những cái quyết định đầu tư mà hai ông đang thực hiện vào năm 2022. Và mình cũng có cơ hội được chạy là 5 km vào ngày thứ hai. Thì bạn cũng thấy là cái câu ở đây là một cái câu slogan, đó là invest in yourself. Nó cũng tương tự với lại cái đầu trích dẫn mà cuốn sách của mình đưa ra, và mình rất thích cái huy chương này. Thì cái việc mà tham gia đại hội cổ đông nó không chỉ là dành cho những cái người có cổ phiếu của công ty, người mà chưa không có cổ phiếu của công ty cũng thể tham gia để mà có thể lắng nghe. Thì mình thấy trên mạng bán khoảng là 25 đô cho một cái vé để tham gia, thì nó cũng không quá là mắc đâu các bạn nha. Thì sau khi mà tham gia cái đại hội cổ đông này thì mình thấy rằng có những cái bài học cũng như những cái lời khuyên rất là bổ ích, và mình mong muốn là hôm nay sẽ chia sẻ lại cho các bạn những bài học đó nhé. Chúng ta cùng bắt đầu nào. Ready? Go! Thì cái bài học đầu tiên đó là về tiền điện tử, Bitcoin hay cryptocurrency, những cái thuật ngữ mà liên quan đến tiền điện tử nha các bạn. Thì ngay từ ban đầu thì ông Warren Buffett cũng như là ông Charlie đã nhấn mạnh rõ ràng rằng là đây là những cái đồng tiền ảo ảnh. Ảo ảnh có nghĩa là gì? Có nghĩa là ông Warren Buffett đã so sánh đó là nếu mà bạn sở hữu một cái đất nông trại toàn nước Mỹ nha, hoặc là bạn sở hữu toàn bộ những khu chung cư ở nước Mỹ và bạn bán cho ông với 1% cái đất nông trại đó, hoặc là 1% cái khu chung cư đó, thì ông sẽ ký ngay tấm séc làm 25 tỷ đô để đưa cho bạn ngay lập tức. Nhưng mà nếu bạn đưa cho ông một cái coin thì lúc đó cái tiền coin Bitcoin lúc vào năm 2021 thì mình thấy đó đã là 60.000 rồi. 60.000 nghĩa là 1,2 tỷ ở Việt Nam. Thì nếu mà bạn bán cho ông một coin đó với 1,2 tỷ với cái giá là 25 đô thôi, nghĩa là 500.000 Việt Nam đồng thôi, thì ông sẽ không mua nó. Đơn giản bởi vì là với cái việc mà mua đất nông trại thì cái vùng đất đó bạn có thể trồng lúa này, bạn có thể trồng ngô, trồng khoai, và những cái thực phẩm đó bạn có thể bán cho người tiêu dùng và thu lại tiền. Cũng như là khi bạn có khu chung cư, bạn có thể cho người cho thuê, hoặc là bạn có thể sử dụng nó, hoặc là bạn có thể sử dụng để kinh doanh chẳng hạn, thì nó sẽ đưa về cái giá dịch vụ và giá trị lại cho bạn và cũng như là người sử dụng nó. Thì hai cái đó nó cũng khá là rõ ràng về cái vấn đề là cái dòng tiền. Còn cái Bitcoin thì ông không biết phải làm gì với nó cả. Nó nghĩa là cái việc mà thu về lợi nhuận của Bitcoin nó rất là
to lớn. Thật sự thì với cái năm 2021 mình nhớ là mình coi cái giá Bitcoin lúc đó chỉ có 21.000 thôi. Thì sau đó nó đùng một phát dịch Covid này các bạn, ai nhà người đầu tư vào Bitcoin và nó đẩy lên 60.000, là một cái mức quá là cao. Nếu mà bạn, một cái người đi làm bình thường thôi mà một năm mà khi mà bán cái Bitcoin để bạn ăn được 40.000 thì cái số tiền nó rất là nhiều. Thì với ông, cái tiền mà bạn mua và bán Bitcoin nó chỉ là một cái giá trị mà bạn mua và bán thôi, nó không có một cái ý nghĩa gì, không có tạo ra lợi nhuận, cũng không có tạo ra một cái sản phẩm hay dịch vụ cụ thể nào cả. Vì vậy là nếu mà ông mua nó thì trong tương lai thì ông cũng phải trao đổi lại với bạn một cách nào đó thôi. Còn Charlie thì mặt khác là ông rất là ý kiến ông rất là mạnh mẽ trong cái việc này, bởi vì ông cho nó là một cái tiền rất là xấu xa cũng như là ngu ngốc. Bởi vì cái đồng tiền này có thể hủy hoại cái hệ thống liên bang và cục dự trữ tiền tệ ở nước Mỹ. Thì nước Mỹ chúng ta có thể là mua bán rất là tự do, và cũng có nhiều cái app và mở ra rất là nhiều app trên thị trường lúc đó. Ông so sánh đối với đất nước Trung Quốc đi chẳng hạn, thì ông cho rằng là người ta đã cấm ngay cái tiền điện tử ngay từ ban đầu khi mà nó xuất hiện, và cũng như là đang tràn lan vào Trung Quốc thì người ta đã cấm ngay từ đầu, bởi vì người ta lo ngại rằng cái tiền này sẽ ảnh hưởng đến đến hệ thống tiền tệ, cũng như là những cái người dân người ta có thể sử dụng tiền này để mà rửa tiền. Thì người ta đang cố gắng tạo dựng một cái tiền điện tử từ nhân dân tệ của Trung Quốc để mà cho cái người tiêu dùng. Thì với bản thân mình cũng có một số coin. Lúc đó thì các bạn có thể thấy rằng là mình có Bitcoin, Ethereum và Dogecoin. Oh my god, cái Dogecoin đó là cái năm vừa rồi là coi như là mình mua nó lúc đó là chỉ có 0.66 các bạn. Nói chung là mình lúc đó mình không có rành nhiều về đầu tư đâu, mình cũng cho vui thôi. Thì mình mua thử chẳng hạn, mình bỏ có cỡ $100 trong đó thôi, thì khoảng 2 triệu Việt Nam đồng thôi, nó cũng không có quá lớn của mình. Thì mình để đó và cỡ khoảng đâu mấy tháng các bạn biết không, nó lên đến 10.000%. 10.000% là mình từ cái 100.000 mà mình ăn được 10.000. Lúc đó mình không có bán đi các bạn, mình cũng để xem cái tình hình nó như thế nào. Thì sau này thì mình mới bán đi, khi mà mình tham gia và cũng như đọc sách thì mình đã bán hết đi rồi. Thì mình cũng giữ lại một phần nhỏ Bitcoin, Ethereum để mà mình xem xét thử cái tương lai nó như thế nào. Bởi vì mình mua cái nó không phải là bởi vì mình theo cái phong trào đó các bạn, mà mình đã coi rất là nhiều cái phim tài liệu về cái đồng điện tử này, và ở bên châu Âu người ta có những cái đã sử dụng cái đồng này để mà trao đổi và dịch vụ với lại là cái Bitcoin. Và mình cũng nghe và coi như là nghiên cứu rất là nhiều về đồng Bitcoin này, nhưng mà thật sự ra nó vẫn còn hoang mang với mình lắm, thì mình cũng không có rành, mình cũng không có giỏi về đồng Bitcoin này. Đầu tư vào Bitcoin đối với những cái người mới đầu tư như bạn thì các bạn cũng thật sự phải xem xét nha các bạn. Bởi vì nếu bạn là một người mới đầu tư, hoặc là bạn coi như là bạn cũng đã có một cái sự chuyên nghiệp về đầu tư đi, thì các bạn cũng phải rất là thận trọng trong việc đầu tư về Bitcoin, tiền điện tử hoặc là cryptocurrency. Bởi vì là nếu mà chúng ta không có nền tảng, các bạn có thể rất là lo sợ bồn chồn. Bởi vì một ngày cái sự dao động của Bitcoin nó có thể lên 4-5 ngàn trong một ngày, nó có thể rớt xuống 10.000 là chuyện bình thường. Mà 10.000 đô nha các bạn, chứ phải 10.000 Việt Nam đồng đâu nha. Thì nó quy ra là khoảng mấy trăm triệu Việt Nam đó, chỉ trong một ngày thôi đó. Thì nếu mà các bạn là một người yếu tim, các bạn không hiểu tại sao nó rớt, tại sao nó lên, thì các bạn cũng đừng nên đầu tư và nó mệt đào não lắm các bạn. Thì mình cũng có một cái cặp đôi bạn bè của mình là một người rất là thân và rất là dễ thương. Thì khi mà hai vợ chồng có tâm sự thì năm ngoái là năm 2021 thì người chồng đã lấy hết tất cả số tiền tiết kiệm được để bỏ vào cái coin này. Người ta mua đến 2-3 coin, mà cũng như là đầu tư cả cái máy để đào coin nữa các bạn. Thì sau một thời gian thì cái Bitcoin này nó bị rớt xuống vào năm 2022. Thì hai vợ chồng mà đang trong cái lúc mà đang cần tiền để mua nhà nữa, thì cuối cùng là người ta không rút ra được cái tiền đó ra, người ta vẫn phải chờ, và người ta đang lâm một cái hoàn cảnh rất là khó khăn và rất là căng thẳng các bạn. Bởi vì vậy là mình khuyên các bạn là đừng nên bỏ hết tất cả số tiền vào một rổ trứng nha. Các bạn đừng nên bỏ hết cái quỹ tiền đầu tư, hoặc là quỹ hưu trí, hoặc là tiền tiết kiệm, hoặc là quỹ dự phòng khẩn cấp chẳng hạn. Thì những số tiền đó là những cái số tiền mà bạn phải rất là thận trọng khi bạn bỏ vào đầu tư nha. Và khi mà bạn bỏ đầu tư thì bạn có thể phải nghiên cứu thật sự rất là nghiêm túc. Bởi vì cái tiền đó khi mà mất rồi các bạn thì các bạn không có thể nào lấy lại được đâu. Mà nó rất nhiều khi nó mất hàng chục năm mà cũng vẫn không thể nào lấy lại được nữa nha các bạn. Thì bài học số 2 đó là bài học về tập trung vào giá trị, không phải thời điểm trên thị trường. Đó là một cái bài học mà mình cũng có nhắc tới trong cuốn sách của mình về cái lựa chọn thời điểm mua và bán.
Bởi vì là chúng ta không thể nào biết trước được tương lai. Chúng ta cũng không biết được là tại sao đại dịch Covid xảy ra vào năm 2020 một cách đột ngột như vậy. Vì vậy là trong tương lai thì thị trường chứng khoán không có thể ai biết được cái vấn đề nó sẽ xảy ra lên hay xuống. Thì có một cái anh đặt câu hỏi cho ông Warren Buffett cũng như là ông Charlie Munger. Tại vì trong cái đại hội này thì tất cả những cái người đầu tư là cổ đông thì người ta có quyền đặt câu hỏi. Thì anh này mới hỏi đó là vào năm 2000, 2008, 2018 và 2020 tại sao ông lại biết được lúc đó thị trường đi xuống mà lại đầu tư vào. Thì ông Warren Buffett mới cười và nói rằng thật sự là ông không biết được cái thời điểm thị trường đi xuống đâu, mà ông tập trung vào cái giá trị của công ty. Thì đúng lúc đó cái giá trị công ty nó đi xuống vì ông đã đọc hàng ngàn trang giấy, hàng nhiều năm chỉ để nghiên cứu một hai công ty. Thì ông thấy được cái thời điểm đó là một cái thời điểm tốt để mà mua công ty đó vào, bởi vì cái giá trị của nó dưới cái mức mà giá trị thật của công ty đó. Thì cái thời điểm mà thị trường lao dốc thì tất cả chúng ta đều rất là lo lắng, đúng không? Nhưng mà nếu bạn thật sự bạn hiểu cái công ty đó nó như thế nào thì bạn hãy nên mua cái công ty đó vào những cái lúc mà thị trường nó làm sốc như vậy. Thì mình có một người bạn, anh này cũng là một cái nhà đầu tư cũng lâu năm lắm rồi. Thì anh kể với mình thôi là anh rất thích công ty Uber. Thì bạn không phải mua công ty này nha. Thì anh rất thích cái công ty Uber, là công ty như là Grab chẳng hạn, nó là chạy xe các bạn. Thì anh đã bỏ rất là nhiều tiền vào cái công ty Uber này. Thì sau khi mà nó mất hơn 50% giá trị công ty thì anh đã bỏ tiền vào công ty này. Và sau khi mà thị trường phục hồi thì anh lại được rất là nhiều tiền. Thì đó là một cái ví dụ chẳng hạn cho những người nhà đầu tư mà người ta đầu tư rất là lâu dài và người ta hiểu được công ty, người ta thích cái công ty đó mà người ta thấy phù hợp với cái phong cách đầu tư của mình. Thì cái lúc mà thời điểm mà đi xuống là một thời điểm rất là tốt và coi như là tốt nhất đó các bạn, để mà mình có thể mua với giá rẻ chẳng hạn. Giống như bạn đi chợ hoặc là đi siêu thị, các bạn thấy hàng giảm giá các bạn có mua không? Mua liền sao không mua, đúng không? Thì mình cũng vậy thôi, mình thấy hàng giảm giá là mình thích lắm. Bởi vậy là khi mà những cái thị trường mà đi xuống như vậy, mặc dù là cái tâm lý và cái cảm xúc của con người ta nó rất là hoang mang và lo sợ, thì cái lúc đó lại là thời điểm mà tốt nhất để mà mua chứng khoán. And when I say cash, I don't mean commercial paper. When 2008 and 2009 financial panic came along. Bài học số 3 đó là bài học về danh mục đầu tư và tích lũy tiền mặt. Nếu các bạn có dịp coi vào bảng báo cáo hoặc là biết được trên in mạng chẳng hạn, thì các bạn biết rằng cái số lượng tiền mặt của ông Warren Buffett tích lũy rất là nhiều. Và có nhiều người cũng như là nhiều nhà đầu tư người ta chỉ trích ông đó là tại sao ông giữ tiền mặt quá nhiều như vậy, trong khi lạm phát thì lại tăng lên hàng năm rất là nhiều như vậy, thì cái giá trị đồng tiền nó sẽ bị mất đi. Mà tại sao ông không đi đầu tư đi? Thì ông cũng, mặc dù ông cũng biết là nhiều công ty rất là tốt để đầu tư, nhưng ông không bao giờ sử dụng một khoản tiền lớn để đầu tư nữa. Bởi vì là ông biết rằng đã nhiều lần trong lịch sử xảy ra từ cuộc khủng hoảng tài chính năm 2007 hay 2009, thì cái việc mà có tiền mặt trong tay nó rất là quan trọng. Bởi vì bạn có thể dùng tiền mặt đó để mà mua chứng khoán hoặc là đầu tư vào những cái thời điểm đó, thời điểm mà chúng ta hầu như không có tiền mặt. Thì ông cũng so sánh cái việc mà có tiền mặt nó giống như là việc có oxygen, lại có oxy đó chào bạn. Thì cái việc mà có oxy thì các bạn thấy nó vẫn luôn ở đó thôi, nhưng mà nếu bạn mất cái oxy nó đi thì tất cả sẽ kết thúc. Thì cái bài học mình rút ra ở đây đó là bạn luôn luôn cần phải có tiền mặt trong tài khoản ngân hàng nha các bạn. Đừng có nghĩ là tiền mặt nó sẽ mất giá bởi vì lạm phát này kia, nhưng mà bạn thật sự cần phải có, thứ nhất là quỹ dự phòng khẩn cấp. Bạn phải có tiền mặt đó 12 tháng, 2 năm bạn bắt buộc phải có tiền mặt đó, mặc dù nó lạm phát, nhưng mà khi bạn cần là bạn có liền, chứ không phải là lúc đó mình mới đi bán đi mấy cái tài khoản ngân hàng hoặc là bán đi mấy cái quỹ đầu tư chỉ để lấy tiền mặt lại, thì nó không hợp lý. Và cái tiền mặt đó trong cái lúc bạn cần, bạn lại có thể sử dụng nó ngay lập tức và để đầu tư. Thì nó cũng từ cái kinh nghiệm của bản thân mình, đó là năm 2020 chẳng hạn, thì lúc đó mình đã dùng tiền mặt để đầu tư và mình bỏ tiền rất là nhiều vào quỹ đầu tư đó. Trong vòng từ chỉ có 1 tuần 2 tuần thôi mình đã đầu tư hết rồi. Thì các bạn biết rằng khi mà cái thị trường lao dốc á, nó không có lao dốc trong 1-2 ngày hoặc là 1-2 tuần đó các bạn, nó lao dốc trong nhiều tháng, mà nhiều khi là đến cả 2 năm lận. Thì lúc đó thì tiền bạn đầu tư vào cái năm đầu tiên hoặc là mấy tuần đầu tiên đó bạn thấy mất rồi, thì tiền đâu bạn đầu tư nữa trong những cái lúc tiếp theo. Thì những cái lúc tiếp theo lại là cái lúc mà nó lao dốc mạnh nữa. Thì đó thì cũng là một cái bài học để mình tự nghiệm ra cho bản thân mình, là khi mà mình bỏ tiền vào đầu tư thì mình phải bỏ một ít thôi các bạn.
Đó là cũng một phần về cái việc chiến lược trung bình hóa, chiến lược đầu tư trung bình hóa, thì mình sẽ làm có video riêng về cái vấn đề đó, hoặc một cái bài viết riêng, thì mình chưa có cơ hội để viết về vấn đề như vậy. Nhưng mà trong sách của mình thì mình đã bàn về vấn đề đó rồi nha các bạn. Bài học số 4 ở đây đó là bài học về đầu cơ, có nghĩa là tránh đầu cơ trong thị trường chứng khoán. Ở trong thị trường chứng khoán thì chúng ta có hai loại đầu cơ. Một là loại đầu cơ hợp pháp, và thứ hai là loại đầu cơ để chơi đánh bài. Chơi đánh bài đây có nghĩa là người ta vào, người ta mua bán, người ta giống như tới sòng bạc các bạn. Người ta mua, người ta bán, người ta lấy tiền trong cái ngày hôm đó thôi. Người ta chơi 1-2 ngày chẳng hạn, thì hoặc là người ta chơi những cái thủ thuật, hoặc là những cái dữ liệu, người ta làm đủ thứ hết để mà có thể kiếm được tiền trong cái ngày hôm đó trong ngắn hạn. Thì cái việc đó làm ảnh hưởng đến cái giá trị thật của công ty, mà nó sẽ làm biến động chứng khoán rất là nhiều. Thì Charlie có nói cái vấn đề đó là có rất là nhiều khách hàng người ta tới để hỏi cái việc đầu tư về tài chính cá nhân, hoặc là người ta tới để mà đầu tư, thì những cái nhà môi giới này mới dùng những cái dữ liệu cũ, những cái dữ liệu về quá khứ để mà đưa ra một cái viễn cảnh rất là hào nhoáng cho khách hàng. Và cái chiến lược này chắc chắn là bạn sẽ kiếm được tiền đó. Thì cuối cùng khách hàng người ta cũng thích chứ các bạn. Người ta thích thì người ta có bỏ tiền vào, người ta theo dõi, người ta mua và theo cái lời mà người nhà môi giới này người ta giới thiệu. Thì cuối cùng ông mới kết luận rằng là cái nhà môi giới này cuối cùng là kiến thức mà cũng như là kỹ năng lại ít hơn so với người khách hàng. Thì trong cái bài viết của mình trong cái vấn đề về sự thật của phố Wall, thì có một cái cô bé đã làm trong cái thị trường chứng khoán phố Wall này ở độ tuổi rất là 26 tuổi thôi, là độ tuổi rất là trẻ, và coi như là một người nữ giới trẻ nhất trong cái thị trường phố Wall đó. Thì cô mới phát hiện ra là 96% cái số người làm cùng cô trong cái sàn chứng khoán đó lại không hề đầu tư vào thị trường chứng khoán nha. Người ta chỉ tư vấn, người ta đưa ra chiến lược, người ta đưa ra những cái giải pháp, và người ta nói khách hàng đầu tư vào cái này đi, kiếm tiền nhiều lắm này kia. Nhưng mà cuối cùng bản thân người ta lại không bỏ tiền vào để đầu tư vào cái giải pháp người ta đưa ra cho khách hàng. Bởi vì vậy là khi mình về qua Mỹ đây á, thì mình học được một điều, đó là khi mà mình đưa tiền hoặc là mình sử dụng dịch vụ sản phẩm, hoặc là mình đi ra ngoài nhà hàng ăn uống chẳng hạn, thì mình phải biết rằng cái sản phẩm dịch vụ người ta đưa ra nó có phải đúng hay không, người ta nói như vậy có đúng hay không, sản phẩm dịch vụ này có đúng là nó sẽ mang lại kết quả người ta nói hay không. Thì tất cả những cái thứ đó nó làm cho mình là động lực cho mình cần phải học. Mình phải học cái điều đó, bởi vì nếu mình không học, mình không hiểu người ta nói cái gì. Tại vì mình tin tưởng người ta quá mà, mình tin tưởng vào chuyên môn của người ta quá. Thì vậy là mình nghĩ rằng mình không biết cái gì cả, nhưng thật sự mình là một cái người biết còn nhiều hơn người ta nữa. Nếu mình thật sự có một sự nghiêm túc là mình bỏ ra 1-2 ngày thôi, các bạn có thể lên trang web hoặc là coi thử cái khách hàng người ta nói gì về sản phẩm dịch vụ đó, thì mình bắt đầu mình hẳn sử dụng và mình hẳn mua cái sản phẩm đó. Trong đầu tư cũng vậy thôi. Nếu mà các bạn thật sự là muốn tới một cái công ty tư vấn, hoặc là mà gặp gỡ những cái người môi giới về chứng khoán chẳng hạn, thì bạn hãy hiểu rằng cái người đó người ta là kiếm tiền bằng cách nào, người ta đã giúp khách hàng mang lại lợi nhuận ra sao, và cái kiến thức cũng như là cái cách người ta đầu tư là như thế nào, và người ta có bỏ tiền vào đó hay không nha các bạn. Thì bài học cuối cùng ở đây là bài học số 5, đó là kiến thức và kỹ năng của bạn sẽ không bao giờ bị lạm phát lấy đi. Mình nói ở lạm phát ở đây là gì? Có nghĩa là khi mà ở thời điểm hiện tại đây bây giờ thì lạm phát ở Mỹ đây là cao nhất trong vòng 40 năm trở lại đây. Có nghĩa là tiền xăng, tiền đồ ăn, tiền thức uống, tất cả mọi thứ đều tăng một cách chóng mặt. Trong khi đó tiền lương của mình, hoặc là tiền lương của những người khác, hoặc là tiền lương của bất những người lao động nào cả, thì lại không tăng bằng cái lạm phát đó. Thì ông Warren Buffett mới có một cái nhắn nhủ, đó là bạn hãy giỏi về đặc biệt về một cái vấn đề nào đó. Nếu bạn giỏi về một cái vấn đề nào đó thì bất cứ sự kiện hoặc là những gì xảy ra trong hiện tại đều không thể nào lấy đi từ bạn. Chẳng hạn như là khi mà bạn đi ra thị trường lao động, hoặc là bạn tự kinh doanh chẳng hạn, thì khi mà bạn giỏi về một vấn đề nào đó thì chắc chắn sẽ có người sẵn sàng để trả số tiền cao được những cái kiến thức, những cái giải pháp, những cái kỹ năng mà bạn trao cho họ. Thì cái điều đó rất là quan trọng. Nó cũng giống như là cái đầu sách mình nói từ ban đầu, đó là hãy đầu tư vào bản thân của bạn. Nghĩa là mình hãy đầu tư vào kiến thức cũng như là kỹ năng. Đó là lý do tại sao mình lại phải đọc sách rất là nhiều, và tại sao mà mình phải đi sự kiện, hoặc là mình đi ra ngoài, hoặc là mình gặp gỡ người này người kia để mà mình học hỏi từ họ. Đó là một cái cách mà học
được rất là nhiều kiến thức cũng như là kinh nghiệm từ những cái người đã đi trước rồi. Vì vậy là trong cái huy chương này cũng vậy đó các bạn, đầu tư vào bản thân của bạn. Thì cái việc đầu tư bản thân của bạn thì mình cũng nói rất là nhiều lần trong những cái video trước, đó là đầu tư về kiến thức, sức khỏe là quan trọng nhất. Bởi vì khi bạn có kiến thức và sức khỏe thì bạn làm bất cứ điều gì cũng được. Vì vậy là mình kết thúc cái video này thì mình cũng đúng rồi, trước khi kết thúc thì mình có một cái câu chuyện nhỏ thôi của một cái bé sinh viên này. Bé hỏi ở trong cái khúc cuối cùng của thấy câu hỏi rất là hay. Câu hỏi đó là câu hỏi mà mình cũng tự đặt ra bản thân mình luôn khi mà mình trên YouTube này, đó là mình nên theo tiếng gọi của con tim hay là mình nên theo cái danh vọng. Thì ông Warren Buffett mới cười và nói rằng trong suốt cuộc đời của ông thì ông làm việc, ông luôn luôn kiếm một cái công việc hoặc là ông làm việc cho bất cứ ai, ông không bao giờ nghĩ đến tiền cả. Ông luôn luôn tìm kiếm việc mà ông ưa thích, cái công việc mà ông biết rằng ông cần phải rèn luyện về nó, biết là ông thể lấy lại được rất là nhiều thứ sau này. Vì vậy là khi mà còn đi học thì ông đã theo làm với ông Benjamin Graham, là cái ông mà viết ra cuốn sách Intelligent Investor đây bạn. Thì ông đã theo và làm với ông này trong vòng rất là nhiều năm để học hỏi làm sao mà có thể kiếm được cái công ty với cái giá trị nội tại của công ty đó. Thì ông không quan tâm là ông Benjamin này trả bao nhiêu tiền cả, ông không hề quan tâm những cái vấn đề đó. Và cũng như ông Charlie Munger cũng vậy, ông làm chỉ để biết được là mình muốn gì từ công việc đó, chứ không phải là để biết được cái số tiền mình nhận được từ công việc đó. Thì cái điều đó rất là hay các bạn. Và đôi khi mình cũng nên nghe theo tiếng gọi của con tim nha các bạn. Seeking your core. Vậy là khi mình làm cái video lúc mà trời nó rất là sáng sủa thì bây giờ nó đang mưa đây các bạn. Và mình cũng không ngờ rằng hôm nay mình làm cái video mình nói rất là tự nhiên. Bởi vì những cái video trước mình làm thì mình rất là hơi bị gượng gạo á. Thì mình nghĩ là bây giờ mình đã hơi quen rồi trước cái ống kính này rồi. Thì mình nói rất là nhiều và chia sẻ rất là nhiều ngày hôm nay. Mình hy vọng những cái bài học của ông Warren Buffett cũng như là ông Charlie Munger nó sẽ giá trị đối với bạn, nó cũng như nó giá trị với bản thân của mình vậy. Mình cũng có ghi những cái bài học đó trên cái trang blog của mình. Thì hy vọng đến đây thì bạn hãy nhấn nút like và subscribe channel của mình nhé. Mình hy vọng là mình sẽ tiếp tục cung cấp những cái thông tin về tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống đến cho các bạn, những cái người mà đang tìm kiếm một cái gì đó trong cuộc sống. Và hy vọng nó sẽ giá trị và cũng như bạn sẽ cảm thấy bổ ích thông qua cái video này. Chúc bạn một ngày vui vẻ và cũng như là thành công trong cái việc đầu tư nhé.